Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Language, trang 20, 21, Unit 7, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Phần vocabulary. 1. Complete the following simplified diagram of Vietnam's education system with the appropriate words from the box. Hoàn thành sơ đồ được đơn giản hóa dưới đây về hệ thống giáo dục của Việt Nam với những từ phù hợp ở trong hộp. Ở đây, trong hộp chúng ta có các cấp học như sau: Kindergarten, Lower Secondary Education, Upper Secondary Education, University, Primary Education, College. Và nhiệm vụ của các bạn chính là điền vào các vị trí đây, từ 1 đến 6, với các cấp từ thấp lên cao. Đầu tiên, cấp thấp nhất, 3 years, chính là Kindergarten, nhà trẻ, lớp mẫu giáo. Tiếp theo, 5 years, chính là Primary Education, giáo dục tiểu học. Four years, chính là Lower Secondary Education, giáo dục trung học cơ sở. Three years, 35. Upper Secondary Education. Three years or more, chúng ta có 5, chính là College, cao đẳng, and University, University. Đây chính là bảng hệ thống giáo dục của Việt Nam. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang bài 2. 2. Complete the following sentences with words from the conversation in getting started. Hoàn thành các câu dưới đây bằng cách chọn các từ có trong đoạn hội thoại phần Getting Started. 1. Courses should teach practical skills in additional to critical thinking. Các loại khóa học gì mà nên dạy những cái kiến thức thực tế, những kỹ năng thực tế, thêm vào đó là cái việc tư duy phản biện. Bây giờ chúng ta sẽ cùng quay lại phần Getting Started. Các bạn thấy rằng ở đây khóa học phù hợp có cả critical thinking và practical skills, chính là academic courses, bao gồm có analytical skills, critical thinking and knowledge for higher education at a university or college. Do vậy, từ phù hợp chính là academic. Two, when a student enters a college or university, he or she has to choose a main subject of study, which is called. Khi mà sinh viên bước vào trường cao đẳng hay đại học thì anh ấy hoặc cô ấy phải lựa chọn một chủ đề, một môn chính để học. Cái môn này đấy, cái chủ đề đấy được gọi là, ở đây các bạn thấy rằng trong phần Getting Started chính là major, ngành học. Vậy các bạn sẽ điền number 2, major, ngành học hay còn gọi là chuyên ngành. Number 3,
Specialized courses such as design and cooking are very popular. Những cái khóa học chuyên biệt như là thiết kế và nấu ăn thì rất là phổ biến. Ở trong Getting Started, những cái khóa học đó được gọi là vocational. Do vậy chúng ta sẽ điền là number 3, vocational. For students with bachelor's degrees can pursue education to get master's or doctoral degrees. Những học sinh có bằng cử nhân có thể theo học chương trình để có được bằng thạc sĩ hay là bằng tiến sĩ. Ở đây các bạn thấy rằng để có được bằng tiến sĩ, get a master degree or doctoral degree, bằng đây là bằng thạc sĩ, và bằng tiến sĩ a doctoral degree, thì các bạn phải tham dự vào the postgraduate level. Do vậy từ phù hợp chính là postgraduate. Tức là giáo dục sau đại học. Five, higher education students need to have skills so that they can analyze a problem scientifically. Học sinh đại học thì cần có kỹ năng gì để họ có thể phân tích một vấn đề một cách khoa học. Ở đây trong phần Getting Started có đề cập đến analytical skills, kỹ năng phân tích. Do vậy chúng ta sẽ điền đây là analytical. Hoàn thành xong vocabulary, chuyển sang pronunciation. Intonation on WS questions, cái ngữ điệu trong câu hỏi bắt đầu với từ để hỏi. Chúng ta sẽ tìm hiểu phần Did you know? Did you know? Intonation helps speakers to express their intended meaning. Speakers use rising intonation at the end of yes/no questions to check whether the information is correct or not. Example: Are you going to pursue further education? Speakers use falling intonation at the end of WS questions to ask for information. Example: What are your plans for further education? Tức là ngữ điệu giúp cho người nói thể hiện được cái ý định của mình. Người nói sử dụng ngữ điệu đi lên ở cuối câu hỏi yes/no question, tức là cuối câu hỏi trả lời yes/no, để kiểm tra xem thông tin này có đúng hay không. Ví dụ: Are you going to pursue further education? Bạn có định theo đuổi giáo dục nâng cao không? Người nói sử dụng ngữ điệu đi xuống ở cuối câu hỏi bắt đầu với từ để hỏi WH để hỏi về thông tin. Ví dụ: What are your plans for further education? Kế hoạch của bạn cho giáo dục nâng cao là gì? Bây giờ áp dụng kiến thức vừa học, chúng ta sẽ làm bài 1. 1. Listen and repeat the following questions from the conversation in Getting Started. Pay attention to the intonation of yes, no and WS questions. Hãy lắng nghe và đọc lại những câu hỏi sau trong đoạn hội thoại của Getting Started. Hãy chú ý đến cái ngữ điệu của câu hỏi yes, no và câu hỏi bắt đầu với từ để hỏi. Ở đây chúng ta có 5 câu, các bạn hãy chú ý lắng nghe nhé. Unit 7. Language. Pronunciation. Activity
1. Listen and repeat the following questions from the conversation in Getting Started. Pay attention to the intonation of yes, no, and WH questions. 1. What are you looking for? Câu hỏi có ngữ điệu đi xuống thì bắt đầu với từ để hỏi. What? What are you looking for? 2. What is further education? Bắt đầu với từ để hỏi WH. What? Ngữ điệu câu hỏi sẽ đi xuống. What is further education? 3. How are they different? Vẫn bắt đầu với từ để hỏi how. Câu hỏi sẽ có ngữ điệu đi xuống. How are they different? 4. Will that lead to a bachelor's degree? Câu hỏi dạng yes no question. Will, chúng ta sẽ đưa câu hỏi với ngữ điệu đi lên. Will that lead a bachelor degree? 5. What are your plans for the future? Câu hỏi vẫn bắt đầu với từ để hỏi what. Ngữ điệu sẽ đi xuống. What are your plans for the future? Bây giờ các bạn hãy chuyển sang bài 2. Listen and repeat with the correct intonation. Then practice saying the sentences with a partner. Lắng nghe và nhắc lại với đúng ngữ điệu. Sau đó thì luyện tập nói với bạn của mình. Unit 7. Language. Pronunciation. Activity 2. Listen and repeat with the correct intonation. Then, practice saying the sentences with a partner. 1. How much does it cost to study in Singapore? Câu hỏi sẽ có ngữ điệu đi xuống. How much does it cost to study in Singapore? 2. What types of programs does the university provide? Câu hỏi sẽ có ngữ điệu đi xuống. What types of programs does the university provide? 3. Where can I apply for scholarships to study overseas? Where bắt đầu với từ để hỏi. Do vậy chúng ta sẽ đặt câu hỏi với ngữ điệu đi xuống. Where can I apply for scholarships to study overseas? 4. When should I send my application form? Bắt đầu với từ để hỏi when, ngữ điệu đi xuống. When should I send my application form? 5. How can I apply for a scholarship? Câu hỏi với ngữ điệu đi xuống. Vì bắt đầu với từ để hỏi how can I apply for a scholarship? Hoàn thành xong pronunciation, chúng ta chuyển sang phần grammar. Trước khi làm grammar, hãy cùng nhau tìm hiểu phần do you know. Do you know we use the present perfect continuous with have, has been plus in form of the verb for actions which started in the past and are still happening or have only just finished. Chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn với công thức như là have hoặc là has cộng với lại been cộng với lại in để thể hiện hành động mà đã bắt đầu ở trong quá khứ, vẫn đang tiếp tục ở hiện tại hoặc là vừa mới hoàn thành. Examples: I have been searching for information about further education for several days. Tôi đã tìm kiếm thông tin về
giáo dục bổ túc vài ngày nay rồi. The playground is wet. It has been raining. Cái sân chơi bị ướt. Trời vừa mới đang mưa. Tiếp theo, the actions can be expressed by either the present perfect or the present perfect continuous with certain verbs: hope, learn, line, live, look, rain, sleep, sit, snow, stand, stay, study, teach, wait, walk. Những hành động có thể thể hiện hoặc là bằng sử dụng hiện tại hoàn thành hoặc là sử dụng hiện tại hoàn thành tiếp diễn với các động từ sau. Đây là các động từ các bạn có thể lựa chọn một trong hai thì: hiện tại hoàn thành hoặc hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Sự khác biệt giữa hai thì đó chính là thì hiện tại hoàn thành tập trung vào kết quả của hành động hoặc là sự việc, trong khi đó thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn tập trung vào những cái hành động hoặc là những cái sự kiện mà có thể hoặc là chưa hoàn thành. Ví dụ, I have learned a lot about it from different websites. Cái hành động này thì đã hoàn thành vì đã sử dụng hiện tại hoàn thành. I have been learning to drive. Cái hành động này thì chưa hoàn thành vì đang sử dụng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. I have read this book. Hành động này thì đã hoàn thành vì sử dụng hiện tại hoàn thành. I have been reading this book. Hành động này thì chưa hoàn thành vì đang sử dụng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Tức là các bạn nhớ rằng thì hiện tại hoàn thành tập trung vào kết quả, còn thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn tập trung vào cái thời gian thực hiện hành động, có thể hoặc chưa hoàn thành. The present perfect continuous can also express an action which is not interrupted. If we mentioned the number of times an action has been repeated, we use the present perfect. Thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn nhấn mạnh vào hành động không bị ngắt quãng. Trong khi chúng ta đề cập đến số lần thực hiện hành động thì chúng ta sẽ sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Ví dụ, examples: I have been writing emails all afternoon. Tôi đã viết những cái email suốt cả buổi chiều. Các bạn thấy rằng đây là thời gian. Việc viết email không bị ngắt quãng. I have written 10 emails this afternoon. Đây là chỉ số lần thực hiện hành động. Đã viết được 10 emails buổi chiều nay, cho nên chúng ta sử dụng hiện tại hoàn thành. Áp dụng công thức. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau làm các bài tập. 1. Read the conversation in getting started. Again, find the time expressions used with the verb forms below. Tức là các bạn sẽ đọc lại đoạn hội thoại ở phần getting started và sau đó thì tìm những cái cụm từ, những cái cách diễn đạt thời gian được sử dụng với những cái dạng của động từ dưới đây. Ở đây chúng ta có verb forms và time expression. 1. I have been searching. Tìm kiếm. Ở phần getting started, I've been searching for information about further education for several days. Được một vài ngày. Tiếp theo, you have been thinking. Đây, các bạn thấy rằng I've been thinking about studying abroad lately. Gần đây. Lately. Have traveled. I've traveled to quite a few countries since grade 9. Các bạn sẽ điền là
seen, read, 9, have been, haven't never been to Thailand before. Từ cần điền chính là before. Tiếp tục chúng ta làm bài 2. 2. Put the verb in each sentence in the present perfect continuous. Đặt động từ ở trong mỗi câu về dạng hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Ở đây các bạn nhớ công thức của hiện tại hoàn thành tiếp diễn chính là have hoặc là has tùy chủ ngữ cộng với lại been cộng với lại in. Áp dụng chúng ta thể hiện. 1. Why don't you take a break? You surf the internet all day. Chúng ta sẽ chuyển về động từ như sau. You have been surfing the internet. Tại sao bạn không nghỉ ngơi đi? Bạn đã lướt web cả ngày nay rồi. Number 2. When you travel to Thailand, you can stay at my uncle's flat. He lived in Bangkok since he got married. Ở đây chủ ngữ là he, cho nên chúng ta sẽ chuyển về has been living. Number 3. Nam's brother graduated from college last month and looked for a job. Anh trai của Nam thì tốt nghiệp cao đẳng từ tháng trước và đang tìm công việc. Ở đây chủ ngữ chính là Nam's brother, cho nên chúng ta sẽ chuyển về thành has been looking. For Kevin's friends study in Australia for a year. Their course will end in June. Các bạn thấy rằng chủ ngữ chính là Kevin's friends, số nhiều friends. Do vậy chúng ta sẽ chuyển về have been studying. Những người bạn của Kevin đang học ở Australia được 1 năm rồi và khóa học của họ sẽ kết thúc vào tháng 6. 5. Professor Richards, who is Dean of the Foreign Language Faculty, teach in this university for more than 10 years. Các bạn chú ý rằng ở đây chủ ngữ là số ít, Professor Richards. Do vậy chúng ta sẽ chuyển về thành has been teaching. Professor Richards, trưởng khoa ngoại ngữ, đã giảng dạy tại trường đại học này được hơn 10 năm rồi. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang bài 3. 3. Choose the correct form of the verbs in brackets to complete the sentences. Lựa chọn dạng đúng của động từ ở trong ngoặc đơn để hoàn thành các câu. Ở đây chúng ta có 6 câu. 1. I have read hay have been reading 3 books on vocational training to complete this project. Các bạn thấy rằng ở đây đề cập đến số lượng. Do vậy chúng ta sẽ sử dụng thì hiện tại hoàn thành. I have read 3 books on vocational training to complete this project. Tiếp theo, I have read hay I have been reading a report on further education since last Monday. I will finish it
this Sunday. Hành động này kéo dài từ quá khứ đến hiện tại và chưa hoàn thành. I will finish. Do vậy chúng ta sẽ sử dụng hiện tại hoàn thành tiếp diễn. I have been reading a report on further education since last Monday. I will finish it this Sunday. Tôi đang đọc một báo cáo về giáo dục phổ cập, giáo dục bổ túc từ thứ 2 tuần trước và tôi sẽ hoàn thành vào Chủ nhật tuần này. 3. Have you applied? Hay have you been applying for the scholarship to study in Singapore? Ở đây nhấn mạnh vào việc là đã hoàn thành hay chưa. Do vậy chúng ta sẽ sử dụng hiện tại hoàn thành. Have you applied for the scholarship to study in Singapore? Bạn đã ứng tuyển cho cái học bổng để học ở Singapore chưa? 4. I have waited. Hay I have been waiting for the university's reply about entry requirements for a whole week. I hope to receive it soon. Thời gian rõ ràng. For a whole week. Tức là tôi vẫn đang đợi được cả một tuần rồi. Chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Tôi đang đợi trả lời của trường đại học về những cái yêu cầu đầu vào được hơn một tuần rồi. Được một tuần rồi đấy. Và tôi hy vọng là sẽ sớm nhận được nó. Tức là tôi vẫn chưa nhận được. 5. Prof. Winston has given hay has been giving the same seminar to students for the last 12 years. Ở đây các bạn thấy rằng thời gian rõ ràng và vẫn chưa hoàn thành. Do vậy chúng ta sẽ sử dụng has been giving. Prof. Winston has been giving the same seminar to students for the last 12 years. Giáo sư Winston vẫn giảng giải những cái hội thảo như vậy với các học sinh được 12 năm rồi. 6. I have never understood hay have never been understanding why so many young people want to study abroad. Ở đây chúng ta sẽ nhấn mạnh vào việc kết quả của hành động. Tôi vẫn chưa hiểu. So, I have never understood why so many young people want to study abroad. Tôi vẫn chưa hiểu tại sao có nhiều người trẻ muốn đi học ở nước ngoài hay là muốn đi du học như vậy. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Language, trang 20, 21, Unit 7, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.